Nhà anh ơi nhìn xem nhà ai đám cưới thận đông, anh cho út miền Tây sanh duyên chỉ hai miệt vườn. Cao trầu nhà trai đưa sang kiều giang dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vàng khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mới dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi họ hàng về đây chung vui, đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Ai dèo chỉ soi tơ ta nên vợ chồng đồng lòng ta càng biến. Đầu năm sinh con gái, cuối năm thêm cu tèo. Đôi ta duyên nợ gió trời, bên nhau trọn đời một lòng son sắt thủy chung. Chúc mừng chị ba cô tư anh sáu hai nhà, đầu năm vui đám cưới. Tôi vô chú rể nãy giờ ra lo đeo bông đeo hoa cho nhau không mà không chào hỏi ai nha. Dạ hai con hướng cho bà con hay họ hay con nha. Cảm ơn hay họ đã đến dự buổi lễ của mình vào hai lễ và nhất lễ nhi lễ. Rồi bà con hay họ cũng cho hai cháu chồng bánh tre nhỏ nhỏ đi ha. Vâng, thưa bà con hay họ, ngoài 8 mâm quà mà họ nhà trai chúng tôi mang sang đây làm lễ đức dâu thì thổ anh Liêm với bác Ba Hùng cũng có một số lễ vật thay mặt cho mẹ Ngọc Mười. Có một số là cho con dâu của mình Ngọc Mười giao cho Ngọc Trầm, còn có bông tai, nhẫn cưới, dây chuyền, vòng kiềng đầy đủ. Phần này ai sẽ là người đeo cho cháu? Đây đây có cử mắt nhìn lên à, cô dâu mắt nhìn lên à, đẹp rồi, đẹp cho chắc nghe dạng lên giá rồi đó. Đổi bên, đổi bên, đổi bên không được, đổi bên không được, chị qua bên đây, chú nghĩa qua bên đây, chú nghĩa qua bên đây cưng. À, mẹ vẫn đứng đó. Kéo ra, kéo ra, kéo bên hông ra bên đây, kéo bên đây, kéo qua bên đây. Thanh Liêm chỉ Thanh Liêm. À. Rồi. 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 Hôm nay tại đây ngày lành tháng tốt, gửi lời tỏ tình đến em. Từng giây phút bối rối, anh đã lỡ yêu em mất rồi. Làm sao khi giờ đây anh phải nói? Alo 1 2 đại bàng gọi chiếc cua nghe rõ, gật gù trả lời nha. Are you okay? Em có đồng ý không nào? Làm người yêu anh nhé sẽ chẳng sao. Anh sẽ đi cùng em trên những chặng đường quen, không bao giờ lùi bước trước khó khăn cuộc đời. Em hãy cứ vui cười và yêu anh rồi thì hãy tin, chẳng ai tốt bằng anh, người như anh đâu dễ tìm. Yêu anh trọn đời nha, yêu anh phải thả ga, xây lâu đài tình ái. Trở thành thông gia rồi 9 tháng 10 ngày qua, sau đám cưới của chúng ta anh sẽ được làm cha. Anh sẽ làm cha và em sẽ làm mẹ những đứa trẻ ra đời. Những nụ cười rạng ngời tuyệt vời trên vành môi là người ta thành đôi trong một gia đình nhỏ có hạnh phúc thật to. Bao tháng ngày mong chờ lời tỏ tình ngây ngô nghe rất thô và rất ngộ, nhưng mà đó là bằng cả trái tim của anh mang dành đến. Hãy gật đầu nhé em, vì đâu có dễ tìm một ông chồng lý tưởng như là anh đâu mà.
nhau bên nhau thương nhau được bấy lâu rồi. Từ khi anh quen em, cuộc sống anh như đổi thay. Có em quan tâm anh bên anh. Dù mai kia ra sao, cuộc đời dẫu bao gian lao, thì hãy hứa với anh được không? Được không? Hãy yêu anh thật lâu và bên anh suốt đời này. Cả cuộc đời chỉ mình em thôi và yêu ơi. Rồi anh. Cho hai cháu trình là hai bà đi ở nước ngoài. Hai con đi lại luôn. Cả thanh Liêm với thanh Liêm luôn. Rồi.
hai người cũng ly coi nè thanh niên. À. Rồi. À. Rồi. Đứng lên. Ôm hôn mẹ chồng coi nè, ôm hôn mẹ. Hỏi nhỏ thôi mẹ ơi, còn nữa không?